Em này là phụ nữ mà, không phải con trai đâu. Cái em biết em hái tóc cho nó mất á. Thấy vậy? Nhân nhìn cái cổ hả? Hả miệng cho lớn nha. Lớn nào à? Lơ lửng rồi. Cực lĩnh. Không cắn tay, trời cắn tay trời xấu lắm à. Không cắn nha em. Không sao, cứ từ từ. Ráng nè, đừng có cái này ráng xuống nè. Bảo đảm Lơ lửng, lơ lửng lên hết. Lơ lửng dài ra. Dài ra. Ta giữ rồi dài ra. Không sạch. Không phải để uống nước đó. Lơ lửng nha. Anh Yêu em mẹ ơi ơi con nói rõ rồi. Mừng quá, Mừng cảm động luôn. Mừng không Dạ ơn. cảm ơn thầy đi. Tôi cảm ơn thầy. Cảm động luôn, tự nó cảm động luôn. Cảm ơn thầy. Ôi vỗ tay đi chúc mừng. Tuyệt vời luôn. Chuyện gì? Chúc mừng thầy. con Con cảm ơn cảm ơn thầy. thầy. Nó bỏ rồi ok luôn. Về Wow.